trời cùng vui lên. Hỡi thưa tác viên này, tiếng loa cứu hay vang rền không gian, mừng gieo chiến công uy hoàng vua khai hoàn. Và vui lên, toàn trái đất vui lên, dưới anh huy hoàng chiếu soi, và dưới ánh sáng Chúa muôn đời trói người, tất cả vũ trụ đều hân hoan, được ơn thoát ly xa biển tối u sầu. Cùng vui lên, ôi mẹ ôi thánh vui lên, uy nghiêm trong muôn ngàn ánh quang, khắp nơi trong cung điện này hòa vang lên, ngàn muôn tiếng ca reo mừng Chúa nhân trần. Hợp nhau đây, tôi xin anh chị em rất thân yêu, đang hân hoan tham gia nguồn sáng đây, hết tâm kêu xin cùng Chúa Huy Linh, thả thiết khấn lòng Chúa nhận từ. Người dù thương tôi dù không có công chi, thương cho tôi nhập hàng tư tế người, khấn xin cho tôi đầy quan, để tôi hân hoan ca ngợi cây nền huy hoàng. Chúa ở cùng anh chị em, chiều xa tê nơi cửa nhà dân Chúa được ghi dấu máu chiên. Này là đêm mà trong chúng tôi là con cái Israel thoát ly Ai Cập xưa, Chúa đã cho tiên qua biển đỏ vẫn khổ chân. Đây là đêm nhờ ánh sáng cột lửa thiêng xua tan bóng đen tội lỗi xưa. Đây là đêm mà hôm nay ai tin cậy nơi Chúa Kitô khắp trên trần gian được giải thoát hết các vết nhơ và tẩy tội lỗi khiên, được ơn thiên đưa về hợp đoàn cùng các thánh xưa. Này là đêm xiềng xích bị xẻ tung, Đức Kitô ra khỏi ngục vịnh thẳng tiến lên, nguồn phúc cứu thế nếu không trao ban, chúng ta sinh ra đào coi chi. Ôi huyền diệu thay, lòng Chúa yêu thương trần gian thế chúng tôi, tình thương yêu Chúa không ai thiếu thâu, để cứu đầy tớ Chúa đã nộp chính con yêu. Ôi cần thiết thay, tôi Adam, tôi đã
xóa chính nhờ sự che Chúa Kitô. Ôi tôi hồng phúc vì cho chúng ta đấng cứu chuộc tất cả đều cao sang. Ôi đêm thật hạnh phúc chỉ người biết nhờ Đức Kitô từ cõi trên đã vinh thăng. Đây là đêm mà sách thánh đã ghi là đêm rực rỡ sáng như bình minh, đêm mà ánh sáng soi cho ta biết can đảm men sung sướng. Vì thế sự thánh thiện của đêm nay xua hết tội khiên, tẩy sạch vết nhơ, người có tội được sạch trong, kẻ ưu phiền sương vui hân hoan, phá tan hận thù ăn hết xưa, và sơn đêm hòa thuần đồng tâm, khuất phục quyền binh thế gian. Kính lạy Cha Chi Thánh, nguyện cho nguồn ơn sáng đêm nay nhận cho hương thơm lễ chiều hôm và lễ nghi đang cây nên làm bởi xác ông tinh tuyền đây do tay thừa tác viên giáo hội cùng kính dâng lên. Giờ đây tôi hiểu biết ý nghĩa của ngọn lên lung linh sáng lên để Chúa được người khen tôn vinh. Dù phân chia đi khắp nơi cũng không hao mòn chi. Ôi đêm hồng ân, này đêm nối kết trời và đất, kết hợp Thiên Chúa với muôn người thế chúng tôi. Nguyện xin cho cây nên này dâng lên Chúa hôm nay luôn luôn đưa tỏa sáng, phá tan mọi bóng tối đêm nay. Nguyện cho ngọn lên lung linh hòa với muôn vì sao luôn được Chúa đoái thương xem, như trầm hương ngát bay ước mong ngôi sao mai sẽ gặp giờ ánh lửa này chiếu sáng luôn. Này đây ngôi sao không bao giờ lần đi, chính là con Chúa Đức Giêsu Kitô, ngôi sao từ nơi tôi tăm vượt lên chiếu sáng dân gian. Người là đấng thống trị hàng sông đến muôn thuở muôn đời kiếp vinh.